cận cảnh bắn pháo hoa tại sân vận động Mỹ Đình. Dàn luôn, đẹp luôn. Ôi giời, đẹp luôn. Quá tuyệt vời. Đỗ Ninh Hoàn. Wow. Quá được. Sao đấy? Tiến ước đi Tiến. Sợi đẹp đấy. Quá đẹp luôn. Ui giời, 50 tiền vào nước. To nhỉ. Hết rồi. Ui giời, trời nó